Bà con nông dân và các bạn xem đài thân mến, hiện nay, việc ứng dụng công nghệ nông nghiệp cao vào sản xuất đang là xu hướng phát triển của ngành nông nghiệp trên toàn quốc, mà Tây Ninh đã và đang hướng tới mở rộng quy mô. Ứng dụng các công nghệ vào sản xuất có thể giảm đi 1/3 thời gian làm việc tại các vườn, cắt giảm được nhiều công lao động mà chất lượng nông sản vẫn đạt chuẩn so với sản xuất theo cách truyền thống. Trong đó, tưới nhỏ giọt là một trong những hình thức ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp đang được thực hiện ở nhiều địa phương. Liên quan đến vấn đề trên, trong chương trình nông nghiệp hôm nay, chúng tôi sẽ được giới thiệu phóng sự áp dụng hệ thống tưới nhỏ giọt trong sản xuất nông nghiệp. Mời quý vị cùng theo dõi. In recent years, the application of drip irrigation system is considered as a solution to improve crop productivity and get the efficiency in agricultural production, so it is applied by a part of farmers in Tây Ninh, contributing to changing the way of production in agriculture. There are many ways of drip irrigation to be applied, such as irrigation around the roots for root trees, watering on the substrate for cantaloupe, vegetables, etc. The traditional irrigation wastes water and cause soil erosion, but the drip irrigation technology will meet the water demand of the plant without excess water as well as losses during irrigation. This method also allows the irrigation in many terrains suitable for all kinds of crops because it's less dependent on topographical features and soil composition. In Tây Ninh province, there are now more than 52,500 hectares of economically irrigated crops, including irrigation of mixed spraying, drip irrigation, and micro sprinkler, of which 56.3 hectares apply the drip irrigation system. The biggest advantage of this economical watering methods is that the farmers do not have to waste time digging ditches and adjust the amount of irrigation water according to the demand of each kind of plant, thus saving significant water volume. In addition, it is possible to mix easily soluble fertilizers such as nitrogen, potassium, or liquid fertilizer, etc., which can be applied through a piping system through a dispensing tank mounted at a general control valve. The kinds of fertilizer are mixed with the irrigation water, so the plants absorb better than the traditional irrigation method, which helps reduce labor force and production costs, enhancing crop yields, improve quality of agricultural products, and economic efficiency in production. Mr. Phạm Văn Trung, living in Chala Khamil, Yumchou district, has applied the drip irrigation system to his cantaloupe growing poly greenhouse for the last 2 years, affirming its effectiveness. Except for 1,000 square meters of cantaloupe planting poly greenhouse, this year he continues to cultivate asparagus on the 4-hectare garden with a very effectively operating drip irrigation system. Thì về cái phần nhỏ giọt á, thì sau khi mà mình cấu thành những cái vật tư mà cần thiết ở trong đó rồi, thì để ra mà hệ thống tưới này thì mình đầu tiên là mình phải đi cái hệ đường, những cái đường cái, thì những cái đường cái chính đó mình mới chia nhỏ ra những cái ống, mà cái ống này ống kêu là ống 16 cái phi 16 để đi ra từng cái hàng trên lúa dương. Đó. Thì trên cái ống này thì mình sẽ có những cái que, đây là những cái que mà tưới nhỏ giọt. Sau khi mà đã mình thiết lập này xong thì cái hệ thống tưới nó sẽ bơm nước và bơm cái lượng phân cần thiết để mà cho cây thì mình sẽ cắm vào cái nơi mà mình trồng. Thì hệ thống này thì nó được cái ưu điểm là nó tiết kiệm được cái lượng nước. Đó. Đồng thời là mình cũng điều chỉnh được cái lưu lượng nước để mình cần thiết cho cây trồng. Although the benefits of this irrigation system are so much, but any type of irrigation has its drawbacks. The disadvantage of drip irrigation is high investment costs, easily clogged due to algae, mud, sediments in nutritious or water sources. So the source of the solution through the irrigation pipe needs a filter before watering the plants. The investors must be knowledgeable about drip irrigation techniques to operate.
This system includes drip irrigation heads, system of main pipes, branch pipes, distribution pipes, auxiliary pipes, and a control station. It is operated under the principle of supplying water to plants by force, taking water from sources such as ponds, wells. Then the water is filtered through the tank system by a hydrodynamic machine, which is pushed through the pipes, transferring to the drip pipes to provide water for the plants, ensuring overall soil moisture, creating a perfect ventilation of the soil, and helping the plant to well absorb nutrients. Cắm cái que này mà để mình đưa vào cái bầu á, thì mình phải cắt với cái gốc đó khoảng là khoảng là 20 cm đó, để chi tránh tình trạng là phân với nước đó, là khi mà nó gặp trực tiếp bộ rễ nó làm sẽ úng rễ. Cái thứ hai nữa là cái que á, là mình chỉ cắm làm 1/3 của que thôi đó, không cắm ngập quá, cũng không cắm là mà cạn quá. Nếu cạn quá thì khi mà lượng nước nó tung ra thì nó sẽ bắn bay cái que này ra ngoài. Còn ngập quá thì cái phía phần trên này cái lượng nước với lượng phân nó ở trên này nó không có, mà nó sẽ đi thẳng xuống sâu. Currently, the application of drip irrigation system is commonly used for planting and carrying cantaloupe in the province. Typically, it is the model of cantaloupe planting of Chala Agricultural Cooperative in Yumchou District. Initially, it used the drip irrigation system for over 1,000 square meters of cantaloupe planting. Thanks to the use of drip system, it has helped the cooperative reduce labor costs, save the amount of power consumption, as well as minimize the amount of lost water, do not cause soil erosion, and less growth stagnating on the surface. It helps to soften the soils, ensure the synchronous moisture distribution around the roots, contributing to preventing the development of pests and weeds around the roots. The water only supplies and moistens the roots, helping the plants to quickly grow, be productive, and get high profits. In order to install the drip irrigation system, it requires a water and nutrient tank, central control unit, pumps, filters, pressure gauge, magnetic valves, etc., system of fertilizer adding, drops, irrigation pipes, drip irrigation heads and sticks. With this method of irrigation, the water and nutrition is directed from the central control unit to each of the plant roots in the substrate via a piping system. Because the irrigation system can be remotely controlled and equipped with a separate water and nutrient tank, so it is advantageous as watering or putting down fertilizer. The investment cost of the basic drip irrigation system ranges from 6 to 15 million Vietnam dong per 1,000 square meter, depending on the types of equipment used. Đến thời điểm này thì cái chuyện mà cây trồng mình được tưới là khoảng là 56.000 hectare. Nhưng mà trong đó thì cái điều kiện mà để tưới tiết kiệm, còn mà về cái hiện nay chúng ta đang là đưa vào là để hỗ trợ cho bà con là tưới là bằng nhiều hình thức. Thì trong đó ví dụ như là tưới phun sương, tưới nhỏ giọt, rồi là tưới phun mưa. Thì trong đó cái tưới nhỏ giọt là điều kiện hiện nay là rất là cần. Tất nhiên là trong cái quá trình mà để thực hiện cái này thì nó cũng có những cái ưu điểm của nó. Ưu điểm của nó đó là đáp ứng đầy đủ yêu cầu nước cho cây trồng phát triển, đạt được chất lượng. Nhưng mà để mà thực hiện được cái này thì đòi hỏi bà con mình cũng phải có được cái nguồn vốn khởi đầu để mà làm. Thì như vậy đó nó cũng có những cái khuyết điểm. Ví dụ để mà anh tưới nhỏ giọt thì trong cái quá trình mà anh tưới là phải có máy lọc, để không thì nó đưa các cái bẩn mà nó vô cái ống nước thì nó vẫn bị nghẹt. Do đó là nó cũng gặp nhiều cái khó khăn. Nhưng mà nó được một cái ưu điểm nữa là trong quá trình mà mình tưới nhỏ giọt thế này thì nó qua được cái hệ thống. Thì khi mà qua hệ thống đó thì người ta vừa có lọc, đồng thời là có thể là bón phân trực tiếp vào nước để mà cung cấp cho cây trồng phát triển tốt. Thì hiện nay đó thì đối với các cái chương trình mà của nông nghiệp để mà góp phần phát triển kinh tế của tỉnh thì tỉnh cũng đã có rất là nhiều cái chính sách để mà hỗ trợ. Đây là một vấn đề là hỗ trợ về cái chương trình công nghệ cao. Thì nếu mà đối với những mô hình lớn thì nhà nước cũng có những chính sách, ví dụ như là cái quyết định 23
là về là hỗ trợ về các cái hỗ trợ lãi vay. Hai là cái quyết định số 21 là hỗ trợ cho bà con là về cái cơ sở hạ tầng để mà phục vụ là cho cây trồng thực hiện trong cái công nghệ cao. The application of drip irrigation technology in agriculture not only has farmers save water resources, but also reduce labor force, production costs, productivity, crop quality, and agricultural development towards producing goods, improving the value. In addition, the agricultural sector of Tây Province also facilitates and encourages the development of models, projects of advanced and high-tech application in production to help farmers get access to referential loans for high-tech applications, including advanced irrigation system.